đã hỏi nên không chung với bọn mình là ôn ngày này đoàn trầm ninh đấy đi cứ mua nhé mua Okay, you will have an opportunity tomorrow to share as well. Ở đây thì bữa hai ngày đang đang toàn khơi chứ được không toàn bàn là dùng co bãi sai nên nên tiêu tiền. All right, so today we're going to talk about something called stages of spiritual formation. Lấy dân mình miền cho một ao vẹn một tiền hái, đấy, dùng mà sao mấy đọc pi đấy. So let's get everybody get to the right page. Ngày nay dân cho đọc bay, đấy, tôi có sao mấy đọc mùi, ba đọc bay tới rồi, dân cho một cái cứ đầm nại ca này cam làm trái hàng và lần mình nhiến đọc bay về nhé, bàn mùi. So now this week we've been talking about the spiritual life as a journey. Nếu không mà dạ bên này dân chụp cái này còn mà những dân ban dân người ta bị đá phải tha chỉ vẫn tham vào lưng mình nhiên cứ đôi chia đầm nào sai chỉ vẫn mùi chẳng đấy. In other words, it's a series of spirit-led steps that goes on for our whole Và life. vậy tới với hạt đôi chia vì hạt đôi chia sai mùi chỉ hiện đấy đó. Là vì mình chấm hiên về những bộ đặt norm những từ đây. But there's another model that many scholars like to use to talk about the spiritual life. Ta bất có vì miền là điệp xây này là nhận sắc xa lục bàn sắc xa trai chưa bằng hai dương đi được tiếp là về những bộ đặt norm dương. This is the model of stages of spiritual development. Anh ấy cứ chia là điệp cùng ru muối đài bằng hai dương bằng vì là nại ca đây ca đài ở dương áp lực quá chỉ bất khang bên nhiên bảo dương. Okay. Now not everybody agrees that we all go through these stages, but it's an important theory to learn and to think about. Cũng chưa tham miên là tầm nại ca khác và hai chia là luôn lại ru mình sơ ai cầm hiệp bên. Còn bàn tay yang na cái đó thì chia mê riêng muối đại dương ai trong này mê riêng muối kia. So let me just briefly introduce to you three leading models for spiritual development. Trong này chúng mình lược lại một cái cùng ru bay là như vậy vẽ con cho muối nâng ca là cái này nó sẽ đặc norm chỉ vật bao nhiêu. And this is going to be a little bit academic here at the beginning. But by the time we get to the end, it will be very practical. You'll see. Chẳng là bên chấp đá và hai chị đến smoke smile tích của việc mơ tới bài cái hạt bài từ đây cho đó bài biển chơi và tại vì đào được từ đây là mình ấy gì và làm là bây giờ chống để dương được vừa vào mùi kia dương được khơi bị xả mạnh sưu rồi. So the leading academic person who developed this theory of stages is named James Fowler. Chẳng đại sao ta Luke James đó chỉ một quạt chẳng đấy. Luke James quạt chi nè sắc xa mà nè ở trên tới quạt không bằng răng thà phải chìm cha về vì một số tập nó không tuần đây chứ quạt đặc biệt quạt vừa năm tới việc bài chỉ mưa tới bài lại cả thà từ đây si dùng rơi để bị rung bài sắc xa nằm cái đôi giờ sẽ chạy dài. And he suggested that there are 7 stages of development in the life of a spiritual person. Chẳng phải hai chia tiêm đi ở là một tan mới hiện tích đó mà mơ tới vì xuất bài. Còn miên là phòng pơ chấm nốt không ní phòng pơ làm lại cái. And then there's Robert Gulick and Janet Hagberg who had another theory of 6 stages. I look. It's right here if you want to look at the names. Okay. Chẳng miên là nhạc viết có chung mua Robert đá hay là Janet. Quạt từng pí nó có chia nhẹ sắc xa đấy, quạt rất hơi đầm nại ca là quạt vừa được luôn ấy và ca luôn ấy nhá, quạt miền của mũi đầm nại ca của quạt này. And then there's a third person, Henry Nouwen, who did talk about stages, but he talked about spiritual formation as movements, a series of movements in our lives. Còn có miền mình nhẹ tiết quạt chia nhẹ sắc xa khả năng đấy, quạt mua Henry quạt tha thế bên đây bị cả đại premier số bộ số tập nhóm đối chỉ admin để bị đầm nại ca thế nó vị trí cho là na tại premier bộ số vừa nên không dư phải bắt đầu dừng. And for those of you who read English,
You can find information about all of these people on the internet. តែសិនជាលោកអ្នកគ្រូដែលអាចយល់ភាសាអង់គ្លេសក៏អាចកត់ឈ្មោះគាត់ទុកទៅហើយយើងទៅចូលមើលនៅអ៊ីនធឺណិតយើងនឹងឃើញថែមទៀត All right? And in your guide, there should be the 7 stages of James Fowler listed. ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងសៀវភៅរបស់យើងមាន 7 ចំណុចដែលចេញមកពីលោកនេះលោកគ្រូ James មុនគេណា Are they there? Yep. Yes? Yep. Okay. So we're not going to try to discuss them in this workshop. ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងព្រឹកនេះយើងនឹងមិនពិភាក្សាពីរឿងនេះទេ Because they use a lot of he uses a lot of technical language, and I think it would be very difficult for some of you to feel like you could understand it easily. Yeah, very hard. It'd be very hard for him to translate. លោក James គាត់ដោយសារគួរក្បាលល្អពេកជាអ្នកសិក្សាដូច្នេះគាត់ធ្វើ 7 ចំណុចនេះភាគច្រើនវាបែបបច្ចេកទេសពាក្យបច្ចេកទេសពីអីហ្នឹងគឺវាជ្រៅដូច្នេះយើងបើវិភាសាទៅវាអាចទៅជាច្រឡំវិញណាហើយសួរទៀតគ្រូវេជ្ជណាបកប្រែនឹងទៅណាទៀតដាក់ពាក្យបច្ចេកទេសមកតែល្មើទៅប្រយ But I included because I thought there might be someone here who would at least like to be able to read about these stages. ប៉ុន្តែខ្ញុំជឿថានៅតែមានបងប្អូនយើងចង់អាននេះណា So let me just ask you a question for my sake. ខ្ញុំសួរសំណួរមួយណាសំណួរនេះគឺគំនិតដែលខ្ញុំចង់ដឹងខ្លួនឯងតែម្ដង Is this kind of intellectual analysis of stages interesting to anyone here in particular? បើសិនជានិយាយពីរឿងការណែនាំឧទាហរណ៍ឥឡូវទៅ7គឺការណែនាំដែលលោក James គាត់ធ្វើហើយរឿងហ្នឹងវាបែបគេហៅថាបែបជាអ្នកសិក្សាអ្នកចេះដឹងមកយើងនិយាយរួមណាបើសិនជាយើងមិនអ្នកសិក្សាពងពួយប្រហែលយើងអត់សូវយល់ទេប៉ុន្តែនៅក្នុងចំណោមទីនៅតែមានអ្នកដែលចង់បានរបៀបដូចអញ្ចឹងឬយ៉ាងម៉េចដែរ Just raise your hand. បើសិនជាថាចាប់អារម្មណ៍ពីរបៀបសិក្សាបែបពូអញ្ចឹងណា All right. បែបដូចលោក So a few of you. បាទមានបងប្អូនខ្លះ And that's okay. It's okay. There's only a few people. បាទមិនអីទេទោះបីមាន3 4នាក់ក៏មិនអីដែរ So I really added this information expecting only a few people to be interested. ពេលដែលខ្ញុំតាអាហ្នឹងខ្ញុំដឹងហើយថាប្រហែលជាមិនសូវមានអ្នកចាប់អារម្មណ៍ទេយើងចង់បានរបៀបសាមញ្ញជាងមែនណា But if you went to school, if you went to seminary, this is the kind of information that you would be expected to learn. ក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាលោកគ្រូទៅចូលរៀនសាលាអំពីចូលអីវិញគេប្រើរបៀបដូចអញ្ចឹងគេព្រោះអាហ្នឹងសម្រាប់សិក្សាខ្លួន All right, but today I'm just going to give you the key points that about these theories that I think will be helpful to you. ក៏ប៉ុន្តែព្រឹកនេះយើងមិនពិភាក្សានោះទេតែខ្ញុំនឹងឲ្យចំណុចដែលជាចំណុចកលឹកណាហើយខ្ញុំគិតថាហ្នឹងអាចមានប្រយោជន៍ជាងវិញ First of all, spiritual formation comes in stages. អញ្ចឹងដំបូងផុតយើងឃើញថាការផ្លាស់ប្រែខាងពលឹងវិញ្ញាណវាកើតឡើងជាដំណាក់កាល Now what does that mean? តើពាក្យហ្នឹងបានន័យថាម៉េច What do you think that yes? Could somebody make a guess? What do you think that means? លោកគ្រូអាចទាយបានទេថាវាដំណាក់កាលយ៉ាងម៉េចខ្លះដំណាក់កាលអីខ្លះចឹងជាដើមតែយើងនិយាយពីមនុស្សយើងចាប់ដែលមនុស្សម្នាក់គាត់ផ្លាស់ប្រែណាតើគួរតែមានដំណាក់កាលអីខ្លះអាចស្មានបានទេ ស្មានអត់អីទេស្មានតែព្រោះយើងអត់សូវដឹងដែរ Ron's going to make a guess. តែគ្រូរ៉នគាត់ធ្វើគ្រូទាញម្ដងណា Okay, Smith or Sothgon? Robert? Is there anybody out there? ទៅក្រោមមកលេងអូពាក្យសាយមើលកាអាចទៅអត់មានមើលឲ្យថាទៀត Are they all gone? បាទអរគុណរងសូមថ្ងៃនេះលោកគ្រូថាសូមឲ្យយើងរៀនខ្ញុំសូមធ្វើការចាប់អារម្មណ៍មួយទាក់ទងនឹងដំណើរការស្អីគេលោកគ្រូខ្ញុំដូចជាស្ដាប់ផ្លាស់ដែលមនុស្សម្នាក់យើងផ្លាស់ប្រែថាពលិកវិញ្ញាណវាមានដំណាក់កាលនិយាយទៅភ្លេចតែគិតរឿងផ្សេងមិញអស់ហើយចឹងដំណើរការនៃការផ្លាស់ប្រែសម្រាប់ការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់គឺថាវាមានដំណាក់កាលតគ្នាទី1គឺវាកើតឡើងអំពីការដែលយើងដឹងអំពីការដែលយើងឃើញខុសហើយយើងផ្លាស់ប្រែទាំងស្រុងហើយយើងចាប់ផ្ដើមអនុញ្ញាតឲ្យព្រានទុនជាអ្នកដឹកនាំយើងពីដំណាក់កាលមួយទៅដំណាក់កាលមួយ
ហើយទី2ជាជំហានបន្ទាប់នោះគឺយើងអនុញ្ញាតឲ្យព្រះទ្រង់នៅពីមុខឯថាព្រះអង្គគឺជាអ្នកដឹកនាំផ្លូវហើយយើងតាមព្រះអង្គមួយជំហានដងមួយជំហានដងមួយជំហានដងរហូតដល់យើងបញ្ចប់ជីវិតនៅលើផែនដីនេះអានេះអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញដំណើរនៃការបានពេទ្យ Okay, thank you. បាទអរគុណច្រើន That and មានអ្នកផ្សេងទៀតចង់ you want to what's that? Yes, let's បាទបាទ try. មេក្រូទៅខាងនោះ ខ្ញុំពេញចិត្តជាងគេនៅដំណាក់កាលទី7ពេលខ្ញុំសិក្សាព្រឹកមិញហើយចំទៅនឹងអ្វីដែលបទពិសោធន៍ផ្ទាល់ចាគឺជាដំណាក់កាលមួយដែលកំពុងតែផ្លាស់ប្រែហើយនឹងបានផ្លាស់ប្រែនឹងជាដំណាក់កាលមួយដែលកំពុងតែលើកខ្លួនឯងឬក៏ត្រូវការបន្ទាបខ្លួន Don't talk about the 7th stage. No, I talk about the 7th stage but for experience also. But I just want to know, right now you're answering, what does it mean for spiritual formation to come in stages? That's all we're talking about. ខ្ញុំគិតថានឹងឯងព្រោះវាជាបន្តបន្ទាប់ ក៏អត់ចង់ឲ្យយើងនិយាយពីក្នុងសភៅនេះទេអ្វីដែលយើងស្មានថាវាមានដំណាក់កាលខ្លះដែលអាចតម្រាំតែយើងធម្មតារហូតទៅជាមនុស្ស ចាវាអញ្ចឹងឯងប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំប្រចាំពីមេរៀនមកដោយសារជីវិតគឺអញ្ចឹងប៉ុន្តែដល់ពេលមើលមេរៀនទៅឃើញអញ្ចឹង អូខេ អញ្ចឹងបានជាខ្ញុំពេញចិត្តក្នុងការរៀនអត្ថបទកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងថាយកយ៉ាងម៉េចតែខ្ញុំយល់អញ្ចឹងខ្ញុំកំពុងតែផ្លាស់ប្ដូរ I see. Okay. បាទអរគុណ Back there. អរគុណច្រើនអ្នកគ្រូដែលបានចែកម្លែកហ្នឹងហើយ Okay, thank you. Okung. បាទលោកគ្រូដែលលើកដៃយូរ ខ្ញុំគិតថាតើតើនឹងការវិវត្តនៃការវិញ្ញាណ spiritual formation គឺដូចជាមនុស្សដែរពីព្រោះមនុស្សយើងមានតែពីទីកើតដំណើរការជាកូនងាកុមារភាពការ adolescent ហើយនឹងចឹងណារឿងលក់ឡោះការខាវិញ្ញាណនេះគឺតែឆ្លងកាត់ដំបូងគឺការទទួលនៅដំណឹងល្អមានតែគាត់លឺសូរដំណឹងល្អគាត់រួចហើយគាត់ទទួលជាក្នុងការទទួលមិនមែនមានន័យថាទេចឹងគាត់ត្រូវការគឺស្គាល់ព្រះអង្គកាន់តែច្រើនឡើងតែយើងតាមមុខវិធីហើយពីនឹកបំរើផងដែរ Yep, okay. Oh, thank you. Very good. បាទអរគុណច្រើនលោកគ្រូ We already replaced the batteries. The battery is here but then he holds it Yeah, I think that's hold up. So that's really a very good analogy. បាទអរគុណច្រើនអ្វីដែលលោកគ្រូបានលើកឡើងប្រៀបធៀបទៅនឹងជីវិតមនុស្សយើងជាក់ស្ដែងដែលរូបកាយយើងនេះរបៀបដែលយើងលូតលាស់យ៉ាងហ្នឹងអាហ្នឹងគឺជាគំរូឧទាហរណ៍ដ៏ល្អមែនទែន Think of spiritual formation in the same way that you might think of physical formation, physical development. ពេលយើងគិតអំពីជីវិតខាងព្រលឹងវិញ្ញាណដែលលូតលាស់យ៉ាងម៉េចយើងមកប្រៀបធៀបជាមួយនឹងជីវិតខាងសាច់ឈាមមានលូតលាស់ហ្នឹងក៏មិនសូវខុសគ្នាអញ្ចឹងដែរ Right, and you think about when you're a baby, you have to be cared for in a certain way. ឧទាហរណ៍ថាបើសិនយើងនៅក្មេងជាកូនងានៅឡើយយើងត្រូវការមនុស្សថែទាំយើងមិនអញ្ចឹង But when you're 6 or 7, then you're old enough to go to school and you can be taught some new things. អញ្ចឹងដល់ពេលយើងធំតិចអាយុ6 7ឆ្នាំយើងទៅសាលាហើយយើងរៀនមេរៀនថ្មីក្នុងជីវិតរបស់យើង And when you're a teenager, you're able to take on more responsibility. ហើយពេលយើងធំតិចឡើងដល់អាយុថា4 5 10យើងត្រូវមានទំនួលខុសត្រូវខ្លះៗហើយ But you're not yet an adult. ប៉ុន្តែយើងនៅតែមិនទាន់ជាមនុស្សធំទេ But when you're an adult, you take on even more responsibility. ដល់ពេលយើងខ្លាចជាមនុស្សធំយើងប្រកាសជាមានទំនួលខុសត្រូវច្រើនជាងនោះទៀត And you can understand things differently. ហើយប្រហែលជាយើងយល់ឃើញឬក៏មានទស្សនៈខ្លួនឯងចំពោះរឿងផ្សេងខុសពីគេដែរ So everybody here knows that there are stages of development physically. នឹងដែលយើងឃើញថាដំណើរការនៃការដែលយើងលូតលាស់ខាងរាងកាយរបស់យើងមានដំណាក់កាលចេះដូចគ្នាដែរ But you may not realize that there are also stages of development spiritually. អញ្ចឹងបើនិយាយពីរឿងដំណើរការដែលរាងកាយយើងធំលូតលាស់យើងដឹងទាំងអស់គ្នាប៉ុន្តែប្រហែលជាបើនិយាយពីព្រះវិញ្ញាណខាងព្រលឹងវិញ្ញាណយើងប្រហែលជាមិនសូវដឹងទេ Okay, according to James Fowler, the basic movement is this.
Chứ mà dương vậy bị lục chain với quận vậy quận tha. It should be. I don't know if it is. Chứ là nó không là cũng thấy là cần lưng đấy. Từ qua thì 87 một đồng. It looks like maybe here. Yep. Okay. So spiritual development involves a movement from reliance on others to owning one's own faith for oneself. Ban được lại cho cái lương là 87 chúng ta để phí và thành ca áp dụng gọi cao về lương tự nhiên từ miền ca châuរួមbị cho là náในការចូលរួមនៅក្នុងជំនឿរបស់អ្នកដទៃដើម្បីឲ្យខ្លួនយើងឬខ្លួនឯងមានជំនឿដូចជាមនុស្សដែរហើយទីបំផុតដើម្បីឲ្យខ្លួនមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការឆ្លុះបញ្ចាំងជំនឿរបស់អ្នកណាម្នាក់ដែលប្រកបទៅដោយភាពវាងវៃ Did you go in here or did you go all the way down? I go all the way. Okay, all right. So, It's all explained here. That's the problem. I'm struggling to know how much they can comprehend. okay, we're just discussing here how to best explain a complicated system in a simple way. មិញខ្ញុំយើងពាក្យសារគ្នាថាគិតយ៉ាងម៉េចឥឡូវព្រោះថាមានហេតុរបស់យើងនេះវាស្មុគស្មាញដោយសារតែលោកជេមគាត់តែសេឡើងបែបសម្រាប់ការសិក្សានៅសាលាអីចឹងជាដើមណាហើយដល់ពេលយើងចង់បានរបៀបសាមញ្ញហើយចឹងតែគិតធ្វើម៉េចទៅអាចយើងរកវិធីណាដែលអាចបញ្ចូលឲ្យបានល្អមែនតើឲ្យវាត្រូវជាមួយនឹងយើង So I think the best way to do this might be to try to do it as a role play. ខ្ញុំជឿថាឥឡូវវិធីដែលល្អជាងគេគឺមានតែយើងយកអាស្មុគស្មាញមកសម្ដែងហ្មងធ្វើជារឿងសម្ដែងវិញអាហ្នឹងបែបជាស្រួលយល់ជា All right, so I'm going to need some volunteers. I'm going to need a mother and father. ឥឡូវខ្ញុំត្រូវការតួឯកមួយធ្វើតួម៉ែមួយធ្វើតួឪ Okay. And I'm going to pick ឥឡូវនេះគឺអត់មានស្ម័គ្រចិត្តទេគឺស្ម័គ្រចុចម្ដងណាស្ម័គ្រចុចបាទ And I'm going to pick you because you look young. You're not the father, you're going to be the son. ចឹងកុំច្រឡំមិនទេមកធ្វើឪទេណាហ្នឹងហើយមកធ្វើកូនទេ So here, I think father, come. អូនេះឪមែនតើ Yeah, of course it is. What? Who's? That's his son. That's your real father. Perfect. Oh, wait a second. All right. So. ព្រះវិញ្ញាណនាំមែនណោះ This is God. This is the Holy Spirit leading. ឥឡូវឧទាហរណ៍នេះជាការនាំណាការដឹកនាំព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធ Stand back here, please. We don't have much room, I'm afraid. ដោយសារយើងមិនសូវមានប្លុកធំអញ្ចឹងក៏យើងឈើបន្តគ្នា And so I'm going to try to illustrate his stages of spiritual development. អញ្ចឹងឥឡូវដែលខ្ញុំកំពុងធ្វើនេះគឺបង្ហាញដល់លោកគ្រូអំពីការដែលដំណាក់កាលផ្សេងគ្នាដែលព្រះវិញ្ញាណទៅជីវិតខាងលើយើងលូតលាស់ឡើងណា Okay, so when he's a small child, can you sit on the floor? ឥឡូវធ្វើជាកូនក្មេងទូច No, but look at your parents. No, look at your parents. អង្គុយមើលមុខកូនមើលមុខម៉ែឲ្យយើងនេះ All right. So when he's just a boy, his spiritual faith has to come from his parents. អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់នៅក្មេងអញ្ចឹងជំនឿរបស់គាត់ឬក៏អ្វីៗដែលគាត់គិតថាត្រូវតាក់ទងនឹងថាជំនឿគឺត្រូវតែផ្អែកលើពុកម្ដាយគាត់ Okay, so you pretend to be teaching him. ឥឡូវអញ្ចឹងដល់លោកគ្រូទៅនៅគ្រូសំដែងធ្វើកំពុងបរៀនគាត់កំពុងបរៀនណាឥឡូវគាត់យកសភៅឲ្យទៅបរៀនមែនតើណា All right. ទៅកំពុងបរៀនណាទៅបរៀនកូនយើងណាកូន All right. Okay. All right. So everything he knows and believes about God comes from his parents. ចឹងយើងឃើញថាដល់ដំណាក់កាលនេះអ្វីៗទាំងអស់ដែលគាត់យល់ឬក៏ដឹងអំពីព្រះជាម្ចាស់គំនិតទាំងអស់ដែលគាត់យល់ថាព្រះយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងណាគឺអាស្រ័យលើពុកម្ដាយ Okay. So now the second stage is oh, this is too hard. I think we're going to skip two. I think